An toàn vệ sinh lao động, Công ty cổ phần năng lượng Bảo Lâm. Giới thiệu về chính sách an toàn vệ sinh lao động của công ty, nội quy, quy định. Xin chào cán bộ công nhân viên và các khách hàng, đối tác của công ty cổ phần năng lượng Bảo Lâm. Để hướng tới sự phát triển bền vững, sự an toàn của cán bộ công nhân viên và sự mong đợi tin tưởng của khách hàng, ban lãnh đạo công ty cổ phần năng lượng Bảo Lâm hiểu rõ, cam kết thực hiện đưa ra một số quy định về an toàn vệ sinh lao động cho cán bộ công nhân viên trong công ty như sau. 1. Tuyệt đối tuân thủ mọi điều luật, tiêu chuẩn của nhà nước, ngành và công ty về an toàn vệ sinh lao động. 2. Xây dựng tối đa nguồn lực, hệ thống các quy trình quản lý cần thiết để thiết lập và duy trì nhằm hạn chế những rủi ro có thể xảy ra trong quá trình làm việc. 3. Bồi dưỡng nâng cao kiến thức về an toàn vệ sinh lao động cho toàn thể cán bộ công nhân viên. 4. Kiểm soát chặt chẽ các yếu tố nguy hiểm có thể gây ra tai nạn lao động trong phạm vi nhà máy, phân xưởng. 5. Kiểm tra định kỳ và đánh giá sự tuân thủ các quy định về an toàn vệ sinh lao động đối với hệ thống máy móc cùng các cán bộ công nhân viên trong công ty. Cán bộ công nhân viên phải trang bị đầy đủ đồ bảo hộ lao động cơ bản khi bước vào làm việc trong phạm vi nhà máy, phân xưởng như sau. 1. Quần áo bảo hộ đầy đủ. 2. Nón bảo hộ phải được cài dây. 3. Giày bảo hộ khi đi không được đặt gót ra ngoài giày. 4. Bao tay, khẩu trang hoặc tùy thuộc vào tính chất công việc mà được trang bị các đồ dùng bảo hộ cần thiết. 5. Khi gặp sự cố liên quan đến cháy nổ, hãy bình tĩnh, báo động cho mọi người khi phát hiện cháy. Cúp cầu giao điện nơi xảy ra cháy. Dùng bình chữa cháy để dập tắt đám cháy. Di chuyển theo bảng chỉ dẫn lối thoát hiểm ra ngoài hoặc sự hướng dẫn của ban quản lý. Tuyệt đối không di chuyển bằng cầu thang máy. Tránh hoảng loạn, bình tĩnh di chuyển đến nơi an toàn. Quy định an toàn khi làm việc ở trên cao. Khi thực hiện các công việc ở trên cao hoặc ở hố sâu thì phải tuân thủ các quy định an toàn lao động như sau. 1. Trước khi bắt tay vào làm việc phải kiểm tra sơ bộ tình trạng giàn giáo, sàn thao tác, thang, lan can an toàn cũng như chất lượng của các phương tiện bảo vệ cá nhân được cấp phát. Nếu thấy có khiếm khuyết thì phải có biện pháp sửa chữa hoặc thay thế mới được làm việc. 2. Không bố trí giàn giáo bên dưới đường dây điện. Không bố trí người làm việc ở các cao độ khác nhau trên cùng một phương thẳng đứng. Đeo dây đai an toàn và móc vào điểm chắc chắn. 3. Thiết bị làm việc trên cao phải được đảm bảo buộc dây chắc chắn, ngăn ngừa rơi thiết bị xuống phía dưới. 4. Chỉ cho phép sử dụng giàn giáo được thiết kế và lắp dựng theo đúng bản vẽ, hướng dẫn thi công, vật liệu giàn giáo phải chắc chắn và tốt. Nghiêm cấm làm việc khi giàn giáo chưa được bắc chắc chắn, đảm bảo an toàn. Không được leo trèo trên thiết bị, đứng trên lan can giàn giáo. Không được tung, ném vật tư, thiết bị, dụng cụ mà phải được đựng trong túi chuyên dụng, có phương pháp vận chuyển an toàn. Quy định an toàn vận hành thiết bị nâng hạ. Khi thực hiện quy trình của công việc nâng hạ, phải tuân thủ nghiêm túc các quy định nghiêm ngặt về an toàn lao động sau. 1. Nhân viên vận hành phải được đào tạo về chuyên môn vận hành nâng hạ và đào tạo kiến thức về an toàn vệ sinh lao động. Người vận hành phải định kỳ tham gia huấn luyện an toàn vận hành và phải hoàn thành bài kiểm tra an toàn trước khi vận hành. Thiết bị nâng hạ có yêu cầu về nghiêm ngặt, phải được kiểm định kỹ thuật an toàn, tất cả các tem kiểm định đều phải còn thời hạn. Kiểm tra an toàn thiết bị nâng hạ trước khi vận hành. Ngưng vận hành thiết bị nếu phát hiện hư hỏng và việc vận hành mất an toàn. Họp nhóm trước khi vận hành. Tính toán tải trọng thiết bị, phương pháp móc dây cáp. Khoanh vùng khu vực làm việc. Trong khi làm việc nâng hạ phải dùng dây lèo, dây dẫn hướng khi nâng hạ. 2. Các hành vi nghiêm cấm. Nghiêm cấm kéo dê thiết bị khi đang cẩu. Đứng trên tải, đứng dưới tải. Tuân thủ khoảng cách an toàn với các thiết bị điện ở trên cao. Quy định an toàn khi thực hiện hàn cắt. Khi thực hiện công việc hàn cắt, cán bộ công nhân viên cần thực hiện các quy định về an toàn vệ sinh lao động như sau. 1. Cán bộ công nhân viên phải được đào tạo chuyên môn về hàn cắt và kiến thức về an toàn vệ sinh lao động. Thực hiện quy định về bảo hộ lao động đầy đủ như bao tay chống cháy, mặt nạ hàn, kính hàn. Phải tập trung làm việc, chấp hành nghiêm các quy trình sản xuất, quy định an toàn. Khu vực làm việc phải gọn gàng, sạch sẽ, cấm sử dụng hoặc bảo quản nhiên liệu, vật liệu dễ cháy, nổ ở nơi tiến hành công việc hàn điện. 2. Kiểm tra tình trạng thiết bị trước khi sử dụng để làm việc như máy hàn phải được đảm bảo tình trạng tốt, có vỏ che chắn, bảo đảm cách điện, được nối đất hoặc nối không bảo vệ. Kim hàn,
Kìm hàn có tay nắm bằng vật liệu cách điện và chịu nhiệt. Dây điện hàn phải bảo đảm không bị chóc vỏ bọc, các mối nối phải được bao kín bằng băng keo cách điện. 3. Đảm bảo an toàn khi sử dụng chai khí nén, oxy, acetylen, ga. Trước khi sử dụng phải được đặt cố định chắc chắn chống rơi nổ. Để cách xa nguồn điện, nguồn nhiệt tối thiểu 5 mét. Kiểm tra tình trạng dây, khí hàn có bị hở không. Lắp van chống cháy ngược và đồng hồ đo áp, đảm bảo đồng hồ đo áp không bị vỡ. Chuẩn bị thiết bị cứu hỏa nơi làm việc trước khi hàn. Khi không sử dụng máy, tắt điện và sắp xếp gọn dây. Bàn giao trang thiết bị cho ca sau, lưu ý nhắc nhở cho ca sau các sự cố hoặc hỏng. Quy định về an toàn điện. 1. Mạng lưới điện phải được lắp đặt theo tiêu chuẩn kỹ thuật an toàn điện. Thiết bị điện phải có phích cắm, ổ cắm sử dụng tốt, không bị bể vỡ. Các trang thiết bị điện phải được kiểm tra, bảo trì theo quy định, đảm bảo tiêu chuẩn an toàn về điện và không gây nguy hiểm cho người sử dụng. Khi tiến hành sửa chữa thiết bị lắp đặt trên cao hoặc trong phòng kín, phải ngắt nguồn, khóa cách ly, treo biển đang sửa chữa, bắt buộc phải có ít nhất 2 công nhân, đảm bảo nguyên tắc an toàn khi một người làm việc, một người giám sát, chỉ huy công việc, công nhân trang bị đầy đủ đồ bảo hộ như găng tay cách điện, ủng cách điện. Thực hiện đóng, ngắt an toàn và thiết lập hành lang an toàn, đồng thời phải lắp đặt hệ thống biển cảnh báo nguy hiểm công khai, tầm nhìn thuận lợi, dễ quan sát. Người thực hiện thao tác chỉ thực hiện khi đã hiểu lệnh thao tác, khi không hiểu phải hỏi lại người ra lệnh. 2. Giữ khoảng cách điện áp cấp kV, mét. Điện áp trên 1 kV đến 15 kV, khoảng cách là 0,7 m. Điện áp trên 15 kV đến 35 kV, khoảng cách là 1,0 m. Điện áp trên 35 đến 110 kV, khoảng cách là 1,5 m. Điện áp 220 kV, khoảng cách là 2,5 m. Điện áp 500 kV, khoảng cách là 4,5 m. 3. Người lao động bắt buộc phải sử dụng các dụng cụ, thiết bị bảo hộ chuyên dùng làm việc với các thiết bị điện như găng tay, ủng cách điện, dụng cụ chuyên dùng. Quy định làm việc trong không gian hạn chế. Làm việc trong không gian hạn chế là công việc có yêu cầu nghiêm ngặt về an toàn, vệ sinh lao động. Cán bộ công nhân viên cần tuân thủ các quy định sau. 1. Cán bộ công nhân viên khi thực hiện công việc trong không gian hạn chế phải được huấn luyện, đào tạo về các kỹ năng và nắm rõ quy định của nhà nước khi thực hiện công việc này. Đủ sức khỏe cả về tinh thần và thể chất. Nắm rõ cấu trúc của khu làm việc và lối ra vào. Biết sử dụng phương tiện bảo vệ cá nhân đã được cung cấp. Duy trì trao đổi với người bên ngoài, tuân thủ chỉ dẫn của người trực bên ngoài. 2. Tổ chức họp nhóm trước khi làm việc để nhận diện mối nguy, đánh giá rủi ro liên quan đến công việc. Đo nồng độ dưỡng khí và khí độc trong không gian làm việc. Báo cáo với người chịu trách nhiệm tại cơ sở nếu phát hiện kết quả đo không khí nằm trong giới hạn an toàn hoặc có nguy cơ, xu hướng vượt ra khỏi giới hạn an toàn. Nồng độ oxy cho phép từ 18,5% đến 23,5% phải được thông gió trong quá trình làm việc. Bố trí cán bộ kiểm soát khi ra vào. Che chắn cảnh báo cách ly. Kiểm tra lại toàn bộ khi rời khỏi vị trí làm việc. Quy định an toàn khi làm việc với hóa chất. Làm việc với hóa chất là một trong những ngành có rủi ro lớn, vì vậy người lao động cần nắm được nguyên tắc an toàn lao động khi làm việc với hóa chất như sau. 1. Tuân thủ các quy định khi làm việc với hóa chất. Đựng hóa chất trong chai chuyên dụng. Chai chuyên dùng, bao bì chứa đựng hóa chất phải có nhãn ghi đầy đủ các nội dung theo quy định về ghi nhãn hóa chất. Nhãn của hóa chất phải đảm bảo rõ, dễ đọc và có độ bền chịu được tác động của hóa chất, thời tiết và các tác động thông thường khi bốc, xếp, vận chuyển. Nghiêm cấm không sử dụng chai uống nước để đựng hóa chất. 2. Đối với cán bộ công nhân viên khi làm việc với hóa chất cần phải đeo kính bảo hộ, đeo khẩu trang, sử dụng găng tay chống hóa chất, đi giày hoặc ủng bảo hộ lao động, quần áo bảo hộ chống hóa chất. 3. Quy định vị trí để hóa chất. Khu vực hóa chất phải được để cách xa nguồn nước. Hóa chất trong kho được sắp xếp lưu trữ gọn gàng. Trang bị đầy đủ phương tiện phòng chống và ứng phó với sự cố tràn, đổ hóa chất. Các vật chứa, bao bì đã qua sử dụng nhưng không sử dụng lại được phải được thu gom, xử lý theo quy định của pháp luật về bảo vệ môi trường. Quy định vệ sinh thu gom xử lý rác thải. Để bảo vệ môi trường làm việc và sinh hoạt, toàn thể cán bộ công nhân viên cần thực hiện như sau. Cán bộ công nhân viên tuân thủ giữ vệ sinh chung của toàn công ty, đồng thời phân loại xử lý rác thải thành 2 nhóm bao gồm: 1. Rác thải thông thường gồm đồ nhựa, chai lọ, túi bóng ni lông, vỏ thùng cắt tông, giấy, gỗ. Phân loại, bỏ vào thùng đựng màu xanh. 2. Rác thải nguy hại gồm
rẻ lau kính dầu mỡ, bao tay nhiễm dầu mỡ, vỏ chai, thùng đựng hóa chất, đầu mẩu que hàn, bóng đèn huỳnh quang, được phân loại bỏ vào thùng đựng màu vàng, cam và được dán nhãn phân loại rác. Trên đây là những quy định về an toàn vệ sinh lao động của Công ty Cổ phần Năng lượng Bảo Lâm. Rất mong toàn thể cán bộ công nhân viên thực hiện tốt và đầy đủ. Vì an toàn của bạn là hạnh phúc của ban lãnh đạo công ty.